bạn. Hai bạn. Giống nhau à? Hai bạn. Hai bạn. Cái này ăn vị này mới ngon này. Hai bạn. Một, hai bạn. Hai bạn. Hai bạn. Hai bạn. Hai bạn. Sao về? Hai bạn. Em chả giống anh đi về. Hai bạn. Sao về? Hai bạn. Hai bạn. Hai bạn. Biết em không ăn mắm tôm thì chọn mắm Jinsu chứ. Bây giờ chả được cái nào. Éo chất éo quẩy. Thôi, xin lỗi.